from my jumbos. A beat drop club banger, lên nhanh đâu cần phanh nhờ. Whole squad loaded up on tour, bao nhiêu lâu rồi ôm nhau. Speakers treo thành dàn, D&D anh mắc lên như là màn. Âm thanh ai đắt không mua bằng vàng. A freak like this baby không cần bàn. Hey bro, 快过来把保险。Từng nay về sau okay. Em đã nhận ở nơi đông người. Ôi đôi mắt đẹp như mây trời. Hỡi thật chất tại sao không cười. Tại vì thiếu anh đúng. I'm not afraid to die.
của em, nắm tay em chặt và đi cùng em mãi được không? Cầm tay em và đi, đi về một nơi xa. Không cần nhắc cất với em đi từ trong che nè. Vương vấn người cũng thì không nên. Nói với tình yêu thì anh thích lâu dài, mà nếu muốn lấy công chúa anh đưa em về lâu đài. Muốn được cùng em lai trai mấy trai, hay là sang nhà anh xem phim tối nay. Nhớ môi em thật nhiều, muốn thơ mây và gió đẹp vui trời đôi đã ai. Nếu mai kia mà người yêu anh đi về nơi nào xa vời, nếu xa xôi đành để riêng hai ta về hai phương trời. Tự như anh xa đường trong đêm dài to tăm, và đôi chân ấy quyến rũ nhất nơi đây. Lặp ai bối rối từ khi em vừa ghé qua, lại gần hơn nữa em biết anh đừng nghĩ gì về em. Your heart, your love, kéo dù mãi mãi. Người đừng nói dối anh đã yêu anh. Baby nói cho anh nghe, em hãy nói cho anh nghe những điều mà điều em muốn sau khi đêm nay trôi qua. Là một trái tim anh những món quà. Em muốn đôi tay anh đặt ở những nơi đâu, anh đang nhắm đôi mắt từ những ngày đầu. B-A-D-B-O-Y trên con xe overnight. Thấy em trong ba là lướt, bộ váy ngắn trong em số 2. Anh không muốn cưa em đâu, chỉ muốn bên em đêm nay. Tặng em cây hôn lên cổ, tôi tới luôn đi em ơi. Tôi nên nói khi anh hay đồ trong anh như Superman. Nhạc của anh thì nó phải rồi, nhưng mà không hot bằng. Tôi mang kiếm phu không được tài bằng bên này, nhưng tôi đua bóng mèo vẫn nghe đường trời bấm bay. Rõ ràng mắc bệnh hoang tưởng nhưng lại vì lời nói của cô mà chữa trị. Rõ ràng là một tổng tài cao cao tại thượng nhưng lại vì cô mà lại hạ mình. Rõ ràng là một kẻ kén ăn nhưng đồ cô nấu hắn lại ăn hết. Rõ ràng không muốn liên hôn chính trị nhưng lại vì cô mà phải đính hôn với người hắn không thích. Rõ ràng là kẻ không biết xin lỗi là gì nhưng trước mặt cô hắn lại xin lỗi. Rõ ràng không có gì có thể dao động được cảm xúc của hắn nhưng vì sự mất tích của cô mà hắn hoàn toàn suy sụp. Rõ ràng là một kẻ hoang tưởng sẽ nổi nóng nhưng vì cô mà thay đổi. Rõ ràng là một kẻ trên vạn người nhưng trước mặt cô lại có thể nói cô thắng rồi. Là thật cầu nghi vẫn muốn nàn, vì sao bước đi đàn tình nay trái ngang. Anybody good, I swear, so I'm happy, I'm chillin', I'm good, I'm kicking back and I'm vibing.